Tránh ra, tên quét rác kia. Quét rác nhiều năm như vậy, đến võ công cũng không biết đúng là gánh nặng của Thiếu Lâm tự. Phật nói chúng sinh bình đẳng. Quét rác cũng là một loại tu hành. Thành Phật à, nằm mơ đi, ta thấy cả đời này của ngươi chỉ có số kiếp quét rác thôi. Lãng phí nước bọt với tên vô dụng này làm gì? Đi thôi, nghe nói, Chiêu Dương công chúa sắp đến lễ Phật 7 ngày nữa. Nàng ấy sẽ đi hòa thân chúng ta đi xem thử vị công chúa xui xẻo này trông như thế nào. Hòa thân à, thật đáng thương. Nhưng mà công chúa mà sinh ra đã định sẵn để làm việc này, chỉ là số mệnh thôi. Hòa thân chính là số mệnh của ta. Đừng báo thù cho ta. Phát Tú, Thất Tú, đại sư, cầu xin người hãy cứu Thất Tú. thí chủ, vị cô nương này công đức viên mãn, đã vào luân hồi rồi ngươi nên buông bỏ đi. Tại sao? Chẳng lẽ là vì cái số mệnh chết tiệt này sao? Chúng sinh đều chìm nổi trong bể khổ, hoặc bị tham, sân, si trói buộc, hoặc bị đao binh kiếp nạn làm tổn thương. Chỉ có thành Phật mới có thể có được năng lực thay đổi tất cả. Thí chủ, ngươi có duyên với Phật, Xá lị của lão nạp. có thể giúp ngươi kéo dài tuổi thọ 500 năm, giúp ngươi thành Phật. Trong 500 năm này, ngươi cần ngày đêm tụng kinh Phật, không phá sát giới, không tiết lộ chân lực. Đợi đến khi 500 năm mãn hạn, lúc kim thân hội tụ, ngươi sẽ thánh Phật, có thể phổ độ chúng sinh, viết lại số mệnh. Đệ tử Liễu Trần, nguyện dùng 500 năm khổ tọa, đổi lấy một niệm an yên cho chúng sinh. Chứ còn gì nữa, số phận của công chúa là như vậy, dùng để đổi lấy sự yên bình cho biên cương, cũng coi như là tận dụng hết giá trị. Ta thành Phật chính là để thay đổi cái gọi là số mệnh này. Chỉ bằng ngươi, sao một tên vô dụng, chỉ biết quét rác mà cũng muốn thay đổi số mệnh của công chúa à? Ta thấy ngươi quét rác đến ngốc rồi thì có. Hôm nay, để ta dạy dỗ ngươi một trận cho ra trò, để ngươi biết mình là ai. Chỉ còn 3 ngày nữa là hết hạn 500 năm. Không thể để công giả tràn được. Ai? Bắt nạt một tiểu hòa thượng quét sân thì có bản lĩnh gì chứ? Có bản lĩnh thì ra chiến trường đánh với lính Nguyên Đình ấy. Ngươi là ai, dám xía vào chuyện của ta? Huệ Năng sư huynh, Nàng ấy chính là Chiêu Dương công chúa. hóa ra là Chiêu Dương công chúa. Tiểu tăng ra mắt công chúa. Tiểu hòa thượng, ngươi đừng sợ, có ta ở đây rồi. Tú Tú, Thất Tú,
Thật sự là nàng sao? Ai đó? Là ta. Tú cô nương, đêm hôm khuya khoắt đến Tàng Kinh Cát là có chuyện gì vậy? Chùa Thiếu Lâm này chán chết đi được. Ta đến Tàng Kinh. Các xem thử có gì hay ho không như là chuyện kể ấy. Tàng Kinh Cát chỉ có kinh văn và bí kíp võ công. Không có chuyện kể đâu. Ai nói là không có. Đây không phải là... Ngươi trả lại cho ta. Cái này không được xem. Chẳng lẽ tiểu hòa thượng nhà ngươi Lục Căn không tịnh lén giấu Xuân Cung đồ chứ gì? Để bản cô nương đây phê bình một phen. Nam Triều năm thứ 11, quân Nguyên Đình áp sát thành. An Dương công chúa bị ép hỏa thân. Đi theo ta, Nguyên Đình là hang hùm miệng sói, đến đó là chết chắc. Ta đi rồi, bá tánh phải làm sao? Hãy quên ta đi. Ta đã đồng ý hòa thân rồi. Tại sao vẫn chưa lui binh? Hòa thân cái gì chứ? Chẳng qua là tấm vải che xấu hổ cho việc cắt đất bồi thường của Nam Triều các ngươi mà thôi. Công chúa cái gì, chẳng qua chỉ là một món đồ chơi bị vứt bỏ mà thôi. Đợi huynh đệ dưới trướng ta chơi chán rồi, sẽ cắt đầu ngươi làm đồ đựng rượu. Ta là trưởng công chúa Nam Triều. Thà chết chứ không chịu nhục. Thất Tú, ta đưa nàng đi. Thất Tú, Nam Triều năm thứ 11, 500 năm trước tiểu hòa thượng. Những điều viết trong chuyện này là thật sao? Phụ hoàng nói ta sẽ được gả vào một gia đình tốt, có thịt bò thịt cừu ăn không hết, cả đời hưởng vinh hoa phú quý. Các đại thần nói thiếu chủ Nguyên Đình sẽ thương yêu ta. Nhưng những gì viết ở đây thì ngươi nói cho ta biết đi, chuyện này là giả đúng không? người xuất gia không nói dối. Ta biết ngay mà. Ta và An Dương công chúa đó có phải rất giống nhau không? Tú cô nương tại sao lại hỏi vậy? Hòa thân, lẽ nào? Thật sự là số mệnh của những công chúa như chúng ta. Công chúa biến mất rồi, hòa thân lại sắp diễn ra. Nếu Nguyên Đình mà trách tội Thiếu Lâm Tự, sẽ vạn kiếp bất phục. Lục soát kỹ cho ta. Đêm hôm khuya khoắt, sao lại ồn ào thế? A Di Đà Phật bẩn tăng ra mắt công chúa. Không biết công chúa đêm khuya đến Tàng Kinh các có việc gì. Cứ tưởng Tàng Kinh, các có chuyện gì hay ho thú vị, toàn là kinh văn. Chán ngắt. Liễu Trần sư tổ, có thấy Chiêu Dương công chúa đâu không? Nàng ấy là Chiêu Dương công chúa, không phải An Dương công chúa của 500 năm trước. 500 năm thanh tu không dễ dàng. Mong Liễu Trần sư tổ đừng làm những chuyện không liên quan để tránh làm tổn hại hòa khí giữa triều đình và chùa Thiếu. Lâm, nếu ngươi nảy sinh vọng niệm, không chỉ kim thân bị hủy trong chốc lát, mà cả chùa Thiếu Lâm trên dưới đều sẽ bị ngươi kéo vào biển máu. 3 ngày sau công chúa sẽ rời chùa, đừng gây thêm chuyện nữa.
Bệ hạ, chùa Thiếu Lâm có tin báo về rồi. Đã tìm thấy công chúa rồi. Nghe nói đêm khuya đã đến Tàng Kinh Các. Tàng Kinh Các, đến đó làm gì? Bệ hạ, theo lão thần thấy hay là lập tức đón về cung canh giữ ngày đêm để tránh xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Dù sao đại lễ hòa thân cũng chỉ còn 3 ngày nữa. Mẫu thân của nó vẫn đang khóc ở hậu cung. Ngươi bảo trẫm phải nói với bà ấy thế nào? Bệ hạ, chẳng lẽ ngài cứ trơ mắt nhìn Tú Tú đi vào chỗ chết sao? Các công chúa hòa thân từ trước đến nay, có ai sống sót quá 3 năm đâu. Lũ ranh con Nguyên Đình đó. Nàng muốn trẫm phải làm sao? 30 vạn thiết kỵ của Nguyên Đình đang đồn trú ở biên giới. Chỉ cần Tú Tú bước ra khỏi cổng thành, họ sẽ lùi quân 50 dặm. Nếu không thì cả thành Biện Kinh này sẽ chìm trong biển máu. Bệ hạ bớt giận. Hoàng hậu nương nương bệ hạ, cũng là vì Giang Sơn xã tắc, công chúa lần này đi cũng là tận trung giới nước lưu danh sử sách. Lưu danh là lưu danh vì chết thảm nơi đất khách quê người sao? Lý Trung Hiền, người có ý đồ gì? Lui ra cả đi. Thần cáo lui. Truyền thánh chỉ của trẫm, điều 300 cấm quân canh giữ cổng chùa Thiếu Lâm. Một con ruồi cũng không được bay ra ngoài. Vâng. Thiếu Lâm tự có điều kỳ lạ, dẫn 10 tử sĩ lẻn vào đưa công chúa về. Tuyệt đối không được phá hỏng chuyện tốt của thiếu chủ. Vâng. Cây liễu này mọc tốt thật. 500 năm trước khi bị thiên lôi đánh gãy, chỉ còn lại một đoạn gốc cây cháy đen và một chồi non. Sao huynh lại biết chuyện của 500 năm trước rõ như lòng bàn tay vậy? Chẳng lẽ huynh... Phật dạy không thể nói. Thật ngưỡng mộ nó. Muốn bay thì bay, muốn hót thì hót. Ta ngay cả khóc lớn tiếng cũng phải nhìn sắc mặt người khác. Tâm nếu tự do, hà cớ gì phải sợ lồng giam chứ? Tiểu hòa thượng, huynh nói xem, con người có kiếp sau không? Nếu có thì, ta muốn là một con chim sẻ, ngày nào cũng ríu rít bên tai huynh. Công chúa. Ta tên là Võ Tú Tú chứ không phải công chúa gì cả. Biết trèo cây bắt chim non, biết uống trộm ngự tửu, chứ không phải là cống phẩm mặc người sắp đặt. Tiểu hòa thượng, huynh chép bao nhiêu kinh đi nữa tâm không tịnh cũng không thành Phật được đâu. Sư phụ từng nói, giữ giới 500 năm, thì kim thân sẽ tự hiện. Còn 3 ngày nữa. Thành Phật để làm gì? Phổ độ chúng sinh hay là để cứu tiểu nha đầu đó? Tiểu hòa thượng, kể chuyện cho ta nghe đi. Ta lớn thế này rồi mà chưa từng ra khỏi cung. Vậy ta sẽ kể cho cô một câu chuyện mà chưa từng có ai nghe qua. Nhân vật chính của câu chuyện tên là Chí Tôn Bảo.
Hơn 10 tử sĩ đều chết hết rồi à? Ngay cả một tên quét rác quèn cũng không giải quyết được. Xung quanh tàng kinh, các có một luồng sức mạnh kỳ lạ. Cứ đến gần là chóng mặt là có cao tăng bảo vệ. Truyền lệnh của ta xuống đến Thiếu Lâm Tự đón công chúa về cung. Nếu không thả người, ta thấy cái Thiếu Lâm Tự này cũng không cần thiết phải tồn tại nữa. Vâng. Quán tự tại Bồ Tát. Hành thâm bát nhã ba la mật, đa thời chiếu kiến ngũ, uẩn giai không. Độ nhất thiết khổ ách, xá lợi tử, Chú Tiểu, không bất dị sắc. ta lại đến nghe người kể chuyện rồi đây. Vậy hôm nay ta sẽ kể cho người nghe câu chuyện về Tam Quy Y trong kinh Phật. Không nghe, không nghe. Nghe chán rồi. Của ngươi là tam quy y, còn ta lại có tứ quy y. Ngươi có muốn nghe không? Tứ Quy Y là gì vậy? Đưa tay qua đây. Đọc theo ta. Quy y Phật, Quy Y Phật, quy y Pháp, Quy Y Pháp, quy y Tăng, Quy Y Tăng, quy y Tú cô nương. Quy Y. Nói đi chứ, quy y Tú cô nương. Trong 500 năm không phá sát giới, không tiết chân lực, không động sơn niệm. 500 năm kỳ hạn đã mãn thành tựu kim thân Phật Đà phổ độ chúng sinh. Chú Tiểu, vài ngày nữa ta sẽ rời khỏi đây rồi. Người đừng quên ta đấy nhé. Nàng đi đâu vậy? Đại điển hòa thân sắp đến rồi. Hồ Hoàng sai người đến thúc giục ta rồi. Chú Tiểu, người, có lời gì muốn nói không? Tú cô nương, ngươi là một cô nương tốt, ngươi sẽ mãi mãi hạnh phúc. Cây liễu lớn. Ta không muốn đi hòa thân. Ta muốn ở lại đây. Nhưng chàng, ngay cả đầu cũng không ngẩng lên. Là người đang an ủi ta sao? Nhưng chàng thà đi quét đất, cũng không thèm nhìn ta một lần. Công chúa, đây là do Liễu Trần, sư đệ của ta, đã đặc biệt cầu xin có được. Mặc nó vào vừa là thuận theo ý trời, lại có thể bảo vệ vạn dân chu toàn. Thuận theo ý trời ư? Được thôi, vậy ta sẽ mặc cho chàng xem. Tiểu hòa thượng, lẽ nào chàng thật sự không quan tâm sao? Công chúa, đã đến giờ rồi, chúng ta mau đi thôi.
Trong lòng công chúa vẫn nhớ đến tiểu hòa thượng kia. Nếu trong lòng chàng có người, thì đã sớm ở ngoài sân môn ngăn người lại rồi. Nói trắng ra chỉ là một tên nhát gan, cả ngày chỉ quét đất cho chim sẻ ăn. Chàng ta có thể đấu lại thiết kỵ của Nguyên Triều sao? Chàng không phải là tên nhát gan. Vậy là anh hùng cái thế à? Người nghe đi, thám tử của Nguyên Triều đang ở gần đây. Chàng ta có thể bay đến cứu người sao? Thỏ trắng cô đơn, đông đi tây ngó, áo không bằng mới, người không bằng cũ. Người không bằng cũ, công chúa, người không nên thích chàng ta. Chẳng có chút trách nhiệm nào cả. Cả ngày ngồi không trong tàng kinh, các ngay cả cửa chùa cũng không bước ra. Chàng cứ làm khổ hạnh tăng của chàng đi. Đã sớm quên người rồi. Người của Nam Triều gặp bản thiếu chủ mà còn dám ngẩng đầu à? Đại nhân tha mạng. Đại nhân tha mạng. Cứ đưa công chúa đi đi. Người Nguyên tàn nhẫn quá, dùng vài người phụ nữ đổi lấy bình an, cũng đáng. Phẩm giá có ăn được không? Đúng vậy. Thủ. Phụ vương. Phụ hoàng, nhi thần hiểu rồi. Chỉ cần bách tính được yên ổn thì đã đáng rồi. Đúng. Không giống như có kẻ chiếm giữ chốn Phật môn thanh tịnh, lại trơ mắt nhìn bá tánh lầm than, chỉ biết gõ mõ tụng kinh. Loại sâu mọt này giữ lại cũng chỉ lãng phí cơm gạo. Cẩn ngôn. Xin lỗi nhé, tiểu hòa thượng. Sau này không thể nghe huynh kể chuyện được nữa. Rồi huynh có sự tu hành và thiền ý của huynh ta, có vận mệnh của ta, hạnh phúc bình dị của ta. Sau khi tương phùng, mỗi người một lối đi. Quy y cuối cùng cũng chỉ là hư ảo. Ta không trách huynh, là do ta tự nguyện thích huynh. Kiếp sau huynh đừng thành Phật nữa, ta cũng không làm công chúa nữa. Kim thân của Liễu Trần Sư Tổ đã thành hình được hơn nửa. Sau khi Phong Sơn sẽ tiềm tâm tu hành qua hết hôm nay là có thể lập tức thành Phật rồi. Thành Phật. Có cứu được nàng không? Liễu Trần Sư Tổ ngươi nên lấy đại cục làm trọng. Nàng ta chỉ là một nữ tử mà thôi. Sao có thể so sánh với Phật Tổ được? Trông coi tàng kinh các cho tốt. Bất cứ ai cũng không được ra vào. Vâng. Tiểu hòa thượng, nàng ta đi rồi cũng tốt. Yên tâm thành Phật còn hơn bất cứ thứ gì. Bây giờ ngươi không bảo vệ được ai cả, cũng không cứu được ai cả. Vậy còn Tử Hà tiên tử thì sao? Ngươi nhắc đến nàng ta làm gì? Đeo vòng kim cô thì không bảo vệ được nàng, bỏ vòng kim cô xuống thì không cứu được chúng sinh. Vậy thì Phật này thành rồi thì có ý nghĩa gì? Ngươi điên rồi. 500 năm thanh tu lại bị hủy trong tay một nữ nhân. Tiểu hòa thượng, ngươi phải hiểu, trên đời này không thể vẹn cả đôi đường. Tiểu hòa thượng, chàng có thích ngắm trăng không? Tú cô nương sao lại nói vậy? Nếu không thì sao chàng lại thường xuyên niệm câu Nguyệt ánh vạn xuyên? Là kinh văn ghi chép, tiểu tăng chỉ tụng đọc mà thôi. Vậy bây giờ chàng ngẩng đầu nhìn trăng trên trời đi. Rồi cúi đầu nhìn ta xem. Ánh mắt chàng đừng trốn tránh nữa. Chàng sợ rồi đúng không? Trăng soi bóng nước, nước soi bóng trăng. Tú cô nương, trăng trong nước không thể cầu được. Tiểu hòa thượng, hôm nay ta đã làm rất nhiều việc thiện đó. Tiểu hòa thượng, sau này ta sẽ múa cho chàng xem. Tiểu hòa thượng.
Tiểu hòa thượng. Ta sắp phải gả đi rồi, phải làm sao đây? A Di Đà Phật. Thế gian an đắc song toàn pháp. Bất phụ Như Lai, bất phụ Khanh. Chiêu Dương công chúa ở đâu, còn không mau ra tiếp giá. Công chúa Chiêu Dương quả nhiên xinh đẹp mơn mởn, ưa nhìn hơn 17 người trước nhiều. Tú Tú, Con gái của ta. Thiếu chủ yên tâm, đại điển hòa thân đã chuẩn bị xong. Từ nay, Nam Triều quy thuận nguyên định, thần phục thiên uy. Rất tốt, bây giờ bái đường ngay. Sắp thành rồi, chỉ còn một bước nữa. Liễu Trần. Hãy quên ta đi. Liễu Trần. Kim thân sắp thành rồi, ngưng thần. Thành Phật rồi. Ta có thể khiến nàng ấy sống lại được sao? A Di Đà Phật. Phật tổ từ bi. Ta sẽ lấy xương sọ của ngươi làm chén rượu mới cho bổn thiếu chủ. Con đã điên suốt 500 năm rồi. Xin lỗi sư phụ. Đô Nhi đã khiến người thất vọng rồi. Thôi được, cùng con đi một lần vậy. Chiêu Dương công chúa, Bản thiếu chủ ta cho ngươi mặt mũi rồi đấy. ngoan ngoãn bái đường đi. Còn có thể giữ lại mạng cho hoàng thất nhà ngươi. Thác Bạt Ưng, ngươi đừng hòng. Ta chết cũng không gả cho tên đồ tể nhà ngươi. Thiếu chủ, giờ lành đã đến, nên bái đường rồi ạ. Nói nhảm gì thế, mau hô đi. Nhất bái thiên địa. Chuyện gì thế này? Trời có dị tượng. Đây là lời cảnh báo của ông trời đó. Thác Bạt Ưng, ngươi không thể ép cô ấy.
Thác Bạt Ưng đi ngược lại ý trời, chắc chắn sẽ bị trời phạt đó. Đúng vậy, quá đáng quá rồi. Wow. Thiếu chủ, chuyện này không ổn rồi. Trời đất biến sắc, thế này e là điềm không lành. Tạm dừng lại đã, tạm dừng lại đi. Đợi tra rõ dị tượng chúng ta hẳn nói tiếp được không? Cút đi, lão già. Ngươi dám sen mồm mà. Tiếp tục hô đi. Lão tử đây cứ thích đi ngược lại ý trời đấy. Vâng, là thuộc hạ lắm mồm. Nhị bái cao đường. Tú Tú. Được. Tú Tú, con gái của ta. Hoàng thượng, người mau nghĩ cách đi, mau cứu con bé đi. Chậm. Đại nhân, mau nhìn kìa. Thiếu chủ, chuyện này tà môn quá, không dám bái đường nữa đâu. Đám vô dụng. Bản thiếu chủ ta tự mình hô. Phu thê giao bái. Ai dám động vào cô ấy? Thằng đầu trọc này ở đâu ra vậy? Muốn chết à? Thiếu chủ, cái tên đáng yêu này tôi biết. Ở chùa Thiếu Lâm hắn, còn không bằng một võ tăng. Chỉ đáng để quét sân, cho chim ăn, dám làm, càng ở đại điện. Liễu Trần, đừng cậy mạnh với bọn họ đông người. Thấy chưa? 3 tên thuộc hạ này của ta, Hắc Hùng có thể khai bi liệt thạch, Sấu Hầu có thể tránh tên xuyên lá liễu, Mặt Sẹo một đao có thể chém đứt bò vàng. Nếu ngươi có thể đánh thắng một trong số bọn họ, ta sẽ để ngươi và công chúa rời khỏi đại điện. Đương nhiên, miễn là ngươi còn đứng vững. Thiếu chủ quá đề cao hắn, rồi lão hùng ta một đấm là có thể đánh cho xương cốt của thằng lọi chọc này gãy thành 8 khúc. Không cần từng người một, cứ để cả 3 người họ cùng lên. Tên này ngông cuồng quá nhỉ? Tiểu hòa thượng này không muốn sống nữa. Tên đáng yêu này bị dọa cho ngốc rồi à? Cả ba cùng lên là không trụ nổi 3 chiều. Điên rồi. Sao chùa Thiếu Lâm lại có thể nuôi ra loại tên điên không biết trời cao đất dày thế này? Được, nếu ngươi đã muốn chết một cách náo nhiệt, ta sẽ toại nguyện cho ngươi Hắc Hùng, Sấu Hầu, Mặt Sẹo. Các ngươi tiếp đãi hắn cho tử tế vào. Đừng đánh chết hắn nhanh quá. Vâng. Hòa thượng đáng yêu, đi chết đi. Đây. Không thể nào. Tiểu tử, ngươi có chút thủ đoạn tà môn. Nhưng dưới lưỡi đao của ta,
Không thể nào. Ngươi giở trò. Rõ ràng ngươi chỉ là một tiểu hòa thượng quét rác. Bây giờ, có thể thả cô ấy ra chưa? Thiếu chủ yêu tăng này chắc chắn đã dùng yêu thuật hạ tiện gì đó. Hiếu Lâm Tự là nơi thanh tịnh của cửa Phật, sao lại có thể nuôi ra loài yêu nhân này? Tiểu hòa thượng ta biết ngay là huynh sẽ đến mà. Yêu tăng đừng, hòng được toại nguyện. Tiểu hòa thượng này sẽ làm liên lụy chúng ta mất. Ha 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 ha. Ngươi có giỏi đến đâu, chẳng lẽ địch lại được 20 cây trường mâu sao? Để ta xem hôm nay ngươi bảo vệ cô ta thế nào. Hòa thượng chổi kia trông yếu ớt như vậy, sao lại dám chống lại quân Nguyên là không sống nổi rồi. Cậu ta chỉ là một người quét rác thôi mà ra vẻ anh hùng cái gì chứ? Làm liên lụy đến công chúa rồi. Này, Ngươi còn muốn thử không? Ngươi cũng chỉ biết dở mấy trò mèo này thôi. Có giỏi thì đừng có né. Ăn một đao của ta đây. Không thể nào. Đao của ta là được rèn từ huyền thiết vạn năm. Đi theo ta. Cản bọn họ lại. Mau cản bọn họ lại. Để công chúa chạy thoát quân Nguyên, chắc chắn sẽ san bằng thành Biện Kinh. Tiểu hòa thượng này gánh nổi trách nhiệm không? Yêu tang, dám làm hại thiếu chủ nhà ta. Thúc tên nhóc đáng yêu này, dùng yêu thuật làm bị thương nhiều người của ta như vậy, mau giết hắn đi. Dũng sĩ Nguyên Triều, chúng ta không thèm dùng âm mưu quỷ kế. Hôm nay, nếu ngươi có thể đỡ được 3 kiếm của ta sẽ để ngươi rời khỏi đại điện này. Nói. Kiếm thứ nhất. Kiếm thứ hai. Ngươi rốt cuộc là ai? Một tăng nhân quét rác. Liễu Trần, người không thể đi. Liễu Trần, ngươi có nhận tội không? Ta có tội gì? Ngươi nhập ma hành hung báng bổ cửa Phật, danh tiếng trăm năm của Thiếu Lâm ta sao có thể để ngươi làm ô uế. Hôm nay nếu không bó tay chịu trói, đừng trách lão nạp không nể tình đồng môn. Năm trăm năm trước, ta thấy bá tánh bị tàn sát như heo chó, lại thấy công chúa triều đình áo cưới nhuốm máu Phật ở đâu. 500 năm nay, bao nhiêu bá tánh lưu lạc không nơi nương tựa, lại có bao nhiêu công chúa triều đình đi vào vết xe đổ. Lúc này đây, Phật lại ở đâu? Năm trăm năm tu hành. Tu chính là cái Phật thấy chết không cứu này sao? Ngươi ngụy biện, người xuất gia phải đoạn tuyệt thất tình lục dục, ngươi lại vì một nữ tử mà hủy hoại kim thân thì khác gì ma quỷ. Mà nếu bảo vệ nàng làm ma, vậy thì Phật này ai muốn làm thì làm. Ngươi, mà khí trong cơ thể ngươi sẽ hủy hoại ngươi đó. Liễu Trần, ngươi có biết lúc này ngươi đã là nỏ mạnh hết đà, Phật tính và ma tính trong cơ thể ngươi xung đột kinh mạch đã sớm như đê bị mối mọt ăn mòn.
Vừa rồi khi ra tay vết máu trong lòng bàn tay ngươi đã xuất hiện. Nếu còn kéo dài thêm không quá 3 ngày sẽ nổ tan xác mà chết. Nhưng Phật tính 500 năm của ngươi chưa tan nhập ma chưa sâu, vẫn còn cơ hội cứu vãn theo lão nạp về Thiếu Lâm, dốc toàn lực của chùa để trấn áp ma khí cho ngươi. Đợi ngươi kim thân tụ lại thành Phật, đến lúc đó chuyện nguyên triều hòa, thân nỗi khổ của bá tánh lo gì không giải quyết được. Bệ hạ lão nạp nguyện dùng cái đầu này để đảm bảo nếu Liễu Trần thành Phật Nam Triều sẽ không còn nỗi lo hòa thân nữa. Đúng. Phải. Mọi việc đều nghe theo sự sắp xếp của Cao Tăng. Tiểu hòa thượng, bất kể là ma hay Phật, em đều ở bên cạnh chàng. Về Thiếu Lâm cũng được chúng ta cùng nhau đối mặt. Được. Bệ hạ, vừa rồi đó chỉ là kế hoãn binh thôi. Liễu Trần chỉ là một tăng nhân quét sân. Dù có chút tà thuật, làm sao hắn có thể chống lại được hàng triệu thiết kỵ của Nguyên Triều chứ? Bây giờ kinh mạch hắn bị tổn thương sắp không qua khỏi rồi. Một khi hắn chết, Nguyên Triều xâm lược thì phải làm sao đây? Nhưng Tú, Bệ hạ giang sơn xã tắc là trọng. Chẳng lẽ thành biện kinh tính mạng của hàng triệu bá tánh lại không bằng tư tình của một công chúa sao? Yêu tăng đó bây giờ ngang ngược như vậy, chẳng qua chỉ là hồi quang phản chiếu thôi. Đến lúc quân Nguyên áp sát biên giới, hắn có thể bảo vệ được ai chứ, bệ hạ? chuyện này giao cho Khanh lo liệu. Phong tỏa tin tức bất cứ ai cũng không được tiết lộ nửa lời. Lão thần tuân chỉ, nhất định không phụ sự ủy thác của bệ hạ. Đại sư, yêu tăng đó tuy đã tạm quay về Thiếu Lâm, nhưng tâm tư của hắn đối với công chúa đã rõ như ban ngày rồi. Chuyện hòa thân e là đêm dài lắm mộng. Lý đại nhân lo xa rồi. Liễu Trần đang bế quan trong thiền phòng. Lão nạp đã lệnh cho đệ tử bày tỏa tâm trận, ngày ngày dùng Phật pháp tịnh hóa ma tính của hắn. Đợi đến khi ma tính của hắn được trừ tận gốc, ngày kim thân viên mãn, tự khắc sẽ nhìn thấu được tình ái hư ảo. Đến lúc đó, đừng nói là xen vào chuyện hòa thân, mà hồng trần, loạn thế trên đời này cũng khó lọt vào mắt hắn nữa. Nhưng dù sao hắn cũng đã tu luyện hơn 500 năm rồi, lỡ như hắn. Phật pháp vô biên, sau khi thành Phật chúng sinh bình đẳng. Trong mắt hắn, công chúa với nữ tử bình thường có gì khác nhau, chẳng qua cũng chỉ là bộ xương khô mà thôi. Chuyện hòa thân vốn là thiên mệnh, sao có thể vì chấp niệm của một người mà thay đổi. Vẫn là đại sư nhìn xa trông rộng. Nếu đã vậy, lão thần xin tỉnh chờ tin tốt. Tú, cho nàng này. Đợi chuyện ở đây xong xuôi, ta sẽ đưa nàng đến Thái Sơn. Khi mặt trời mọc biển mây cuồn cuộn, giống như vạn ngựa phi nước đại. Nàng chắc chắn sẽ thích. Thật sao? Vậy có thể đến Thảo Nguyên Tuyết không? Ta nghe nói cực quang là giải lụa màu trên trời, có thể soi sáng cả màn đêm. Đương nhiên có thể, chỉ cần nàng thích. Ta sẽ đưa nàng đi ngắm mưa hoa hạnh ở Giang Nam, ngắm khói thẳng nơi biên ải phía Bắc, xem sự phồn hoa của thế gian này, và vạn dặm non sông. Hùng vĩ biết bao. Được thôi. Sao vậy? Không có gì, chỉ là cảm thấy giống như đang mơ vậy. À, công chúa, 100 vạn thiết kỵ của Nguyên Đình đã tập kết ở biên giới. Thác Bạt thiếu chủ đã tuyên bố, nếu việc hòa thân có biến cố trong 3 ngày, hắn sẽ san bằng Biện Kinh.
Nàng nghĩ một mình Liễu Trần có cản được không? Ngươi muốn làm gì? Bệ hạ và hoàng hậu vẫn còn ở trong cung. Lão thần nghe nói Liễu Trần bị ma khí phản phệ, kinh mạch ngày càng khô kiệt. Ta không tin. Không tin nàng có thể đến Thiếu Lâm Tự tìm phương trượng để chứng thực. Nếu nàng cứ khăng khăng kháng chỉ, chọc giận Nguyên Định, thì tính mạng của bệ hạ và hoàng hậu khó mà giữ được, còn cả tiểu hòa thượng của nàng nữa. E là cũng không sống qua được tháng này. Ngươi đang uy hiếp ta. Ha ha, lão thần chỉ là nói thật mà thôi. Công chúa thông tuệ ắt biết bên nào nặng bên nào nhẹ. Đồng ý hòa thân, bảo vệ bệ hạ và hoàng hậu nương nương, và cả tiểu hòa thượng mà nàng ngày đêm mong nhớ. Nếu không, sẽ là ngọc đá cùng tan. Phương trượng đại sư, con muốn thỉnh giáo ngài một vấn đề. Công chúa, người nên hiểu rằng, ngày Liễu Trần thành Phật cũng là lúc ngài ấy đoạn tuyệt hồng trần. 500 năm Phật tính sẽ át đi ma niệm, tình yêu, sân hận, si mê đều sẽ hóa thành ảo ảnh. Ngài ấy sẽ quên người, quên công chúa An Dương, quên hết mọi ràng buộc trên thế gian này. Vậy nếu ngài ấy không thành Phật thì sao? Trăm vạn thiết kỷ của Nguyên Triều đã dục dịch ở biên cương. Kinh mạch của ngài ấy bị ma khí ăn mòn, vốn đã ngàn cân treo sợi tóc. Nếu ngài ấy không thành Phật thân thể tàn tạ đó, làm sao chống lại vó ngựa sắt của quân Nguyên? Đến lúc đó, Triều đại sụp đổ. Ngài ấy sẽ chỉ chết sớm hơn, đến cơ hội luân hồi cũng không có. Cho nên, dù thế nào đi nữa, con cũng không thể giữ được ngài ấy. A Di Đà Phật. Mạng của ngài ấy, mạng của bệ hạ đều phụ thuộc vào hai chữ hòa thân. Nếu người muốn ngài ấy được sống, dù là sống mà quên đi người, thì nên làm gì không cần lão nào phải nói nhiều. Tiểu hòa thượng, nếu như một ngày nào đó ta không còn nữa, chàng có quên ta không? Đương nhiên là không. Tiểu hòa thượng, chàng còn nhớ tứ quy y không? Quy y Phật, Quy y Phật, quy y Pháp, quy y Pháp, quy y Tăng, quy y Tăng, quy y. Tú cô nương. Ta nhớ phụ hoàng rồi. Về cùng ở một thời gian đợi chàng gột rửa ma tính, thành Phật, rồi đến tìm ta, được không? Cây trăm này chàng giữ đi, đợi ta thành Phật. Được. Nhất định phải đến tìm ta. Nhất định.
tập trung giữ vững bản tâm. Đây là thứ mẫu phi để lại cho ta. Đeo nó vào. Cứ như là mẫu phi đang ở bên cạnh con. Ma khí đã ăn sâu gia lực. Tu Tu, Sắp không trụ nổi nữa. Lão già này muốn bắt Kiệt hắn à? ta không được quên, ta không được quên. Tú Tú, để mẫu hậu nhìn con thêm chút nữa. Để mẫu hậu nhìn kỹ con một chút. Mẫu hậu. Nhi thần bất hiếu. Sau này không thể hiếu kính người được nữa. Bộ hỷ phục màu đỏ này, một khi đã mặc lên người, thì không thể quay đầu lại được nữa rồi. Lũ sói lang của Nguyên Triều kia, sao có thể đối xử tốt với con được? Con nói cho mẫu hậu biết, có phải có người ép con không? Có phải là Lý Trung Hiền, tên ranh con đó không? Mẫu hậu, không ai ép con cả. Vì sự an ổn của vương triều, vì bá tánh, không phải chịu cảnh chiến loạn lâm than. Nhi thần cam tâm tình nguyện. Phụ hoàng, nhi thần đi đây. Người hãy bảo trọng. Tú Tú, Tú Tú, con nói cho mẫu hậu biết, có phải là vì tiểu hòa thượng đó không? Cậu ấy xảy ra chuyện rồi phải không? Con rõ ràng có thể đi cùng cậu ấy mà. Mẫu hậu, chàng sẽ không sao đâu. Nhi thần chỉ làm việc nên làm thôi. Tiểu hòa thượng, đợi ta. Đợi Nguyên Triều rút quân, đợi Nam Triều ổn định, ta sẽ đi tìm chàng. Dù cho chàng đã thành Phật quên mất ta, ta cũng muốn được nhìn lại dáng vẻ chàng quét sân. Tú Tú, tại sao người lại để con bé đi? Tiểu hòa thượng đó rõ ràng có thể bảo vệ được con bé. Ngay cả Thác Bạt Ưng mà cậu ta còn đánh bại được. Tại sao người còn muốn đẩy con gái mình vào hố lửa chứ? Tiểu hòa thượng, cậu ta chỉ là một tăng nhân quét chùa thôi mà. Nhưng cậu ta có thể đánh bại cao thủ của Nguyên Triều. Cậu ta có bản lĩnh thông thiên. Bản lĩnh thông thiên, cậu ta có thể chặn được 100 vạn thiết kỵ của Nguyên Triều sao? Kinh mạch của cậu ta đã bị ma khí ăn mòn sống không còn bao lâu nữa. Ta giao con gái cho cậu ta, là muốn nó chết cùng cậu ta sao? Vậy Tú Tú con bé? Nó là công chúa. Đây là số mệnh của nó, cũng là số mệnh của chấm. Tiểu hòa thượng, chàng từng nói Giang Sơn hùng vĩ, nhưng thứ ta thấy bây giờ chỉ là bụi bặm vô tận. Và con đường không thấy điểm cuối. Tĩnh tâm, đừng để ngoại vật quấy nhiễu. Không đúng rồi. Tâm ma của nó nặng hơn rồi.
Tú con bé có phải là... Im miệng. Lúc này là thời khắc quan trọng, đừng nghĩ đến chuyện trần tục nữa. Sau hôm nay ma khí của Liễu Trần đã tiêu tan, kim thân viên mãn, Hiếu Lâm tự ta cuối cùng cũng xuất hiện một vị chân Phật. Đây là công đức ngàn năm, thiện tài. Hoàn toàn nhờ phương trượng chủ trì đúng cách, chúng ta mới có thể giúp Liễu Trần sư tổ nhìn thấu ma chướng. Đến lúc đó Phật quang phổ chiếu, lũ ranh con Nguyên Đình ắt sẽ kính sợ. Bách tính Nam Triều cũng được hưởng thái bình. Thật là phúc của chúng sinh. Phương trượng, dám hỏi là gió động hay là phướng động? Tất nhiên là gió động, không có gió, phướn sao động được. Phướn động theo gió, đó là lẽ thường tình. Không phải vậy. Nếu phướn có định tính thì dù có gió thổi đến cũng có thể sừng sững bất động. Vậy nên là phướn động. Gió vô hình, phướng vô thức. Cả hai đều là vật vô tri vô giác. Sao có thể bàn đến chuyện bản tính động hay không động? Liễu Trần, ngươi nói vậy là có ý gì? Không phải gió động, cũng không phải phướng động, mà là tâm động. Ngươi vậy mà không bị Phật Pháp đồng hóa, mau chặn hắn lại. 500 năm thanh tu. Tu không phải để đoạn tuyệt tình cảm, mà là để có bản lĩnh bảo vệ nàng. Công chúa, qua khỏi vùng biển này là đến địa phận của Nguyên Đình rồi. Tiểu hòa thượng đó, nếu chàng ấy thật sự thành Phật, e là mọi chuyện đã không kịp nữa rồi. Tiểu hòa thượng, ta không đợi được chàng nữa rồi. Kiếp sau, nếu có kiếp sau, đổi lại là ta đi tìm chàng nhé. Chàng đừng làm hòa thượng nữa. Ta cũng không làm công chúa nữa. Chàng từng nói sẽ đưa ta đi ngắm mặt trời mọc ở Thái Sơn, cực quang ở Tuyết Nguyên. Nhưng Giang Sơn vạn dặm này, cuối cùng ta cũng chỉ có thể nhìn qua tấm rèm kiệu hoa một lần. Nếu có kiếp sau, ta muốn nghe chàng nói lại một câu. Tâm nếu tự do, cớ sao phải sợ lồng giam. Công chúa Nam Triều đến đây rồi, thì không đến lượt ngươi định đoạt đâu. Lần trước ở Hoàng Cung, đã để tên yêu tang đó phá hỏng chuyện tốt. Lần này bổn thiếu chủ muốn xem thử. Ai còn có thể cứu được ngươi? Buông ta ra. Buông ngươi ra ư? Đến Nguyên Đình rồi. Ngươi chính là đồ chơi của bổn thiếu chủ. Hôm nay để huynh đệ của ta tiếp đãi ngươi cho tốt, cũng coi như là tặng cho Nam Triều một món quà lớn. Thiếu chủ ngài xem kia là gì? Không thể nào, sao hắn lại ở đây? Tú cô nương, tiểu tăng đến để quy y nàng đây. Yêu tang, ngươi dám phá hỏng đại sự của Nguyên Đình ta, ta nhất định sẽ san bằng Nam Triều, nghiền xương ngươi thành tro. Sao? Sao huynh lại đến đây? Tú cô nương, tiểu tăng đến quy y nàng. Nàng yên tâm, sau này có ta bảo vệ nàng, sẽ không ai dám làm hại nàng nữa. Một tên phế vật nhập ma mà cũng đòi nói chuyện bảo vệ. 100 vạn thiết kỵ của Nguyên Đình ta đang ở ngay sau lưng. Chút ma công quèn của ngươi có đủ nhét kẽ răng không? Dám cướp dâu của bổn thiếu chủ, đây là ý của một mình ngươi hay là ý của cả Nam Triều? Yêu tăng,
Ngươi có biết mình đang làm gì không? Cái gọi là bảo vệ của ngươi Chính là đẩy bệ hạ, công chúa, thậm chí là cả Nam Triều vào trong lửa giận của Nguyên Đình. đẩy xuống vực sâu vạn trượng sao? Ít nhất huynh ấy dám đứng ra. Khí phách này chúng ta đều không có. Ha ha ha, khí phách ư, chẳng qua chỉ là một tên ngốc nhập ma, nên công lực tăng vọt thôi. Ngươi nghĩ chỉ với chút bản lĩnh này là có thể lật trời sao? Ngươi nghĩ ta không có chuẩn bị sao? Mời quốc sư ra tay, mời quốc sư ra tay. Mời quốc sư ra tay. Bái kiến quốc sư. Quốc sư của Nguyên Đình, trong truyền thuyết là một lão quái vật, đã sống mấy trăm năm tu vi sâu, không lường được, có thể hô phong hoán vũ một tay che trời. Kẻ nhập ma, trời đất cùng diệt. Trận pháp này tên là hóa ma, chuyên dùng để cắn nuốt ma tính. Hôm nay, bổn quốc sư sẽ cho ngươi một cái, toàn thây mau quỳ xuống tạ ơn đi. Nghe nói quốc sư của Nguyên Đình 10 năm trước một mình diệt 3 tộc ở Bắc Cảnh. Tu vi thông thiên. Tiểu hòa thượng này liệu có được không? Nếu nàng chết ở đây, ta sẽ đi theo ngay. Nàng từng nói muốn cùng nhau đi khắp núi sông. Thiếu một người cũng không trọn vẹn. He he he, nghe xem, đây chính là kết quả của việc ngươi bảo vệ đó. Ngươi muốn kéo cả Nam Triều chôn cùng sao tiểu hòa thượng? Sự bảo vệ của ngươi là kéo cô ấy vào địa ngục sao? Thân mình còn khó, giữ lại muốn cướp dâu. Đời trăm vạn đại quân Nguyên Đình áp sát biên giới. Cho dù ngươi cứu được cô ấy, Lẽ nào có thể đưa cô ấy trốn đến chân trời góc bể? Hôm nay ta sẽ cho ngươi hiểu rõ. 500 năm rồi, người Trung Nguyên các ngươi, tại sao lại phải sống lai lắc nhờ vào hòa thân? Bởi vì trong xương máu của các ngươi không có dòng máu dám chiến đấu. Ngu muội cứng đầu, hòa thân là thiên mệnh. Là quy tắc để duy trì sự ổn định. Sao có thể để một mình ngươi phá vỡ? Phật sẽ không cho phép ngươi làm càn. Thiếu Lâm cũng sẽ không dung thứ ngươi hủy hoại cơ nghiệp trăm năm. Thiên mệnh. Trời muốn diệt ta, ta liền nghịch thiên. Phật muốn diệt ta, ta liền sát Phật. Hừ, tên lừa trọc không biết trời cao đất rộng. Ngươi lấy gì để chống lại trăm vạn đại quân của ta? Nam Triều và Phật môn của ngươi đều không ủng hộ ngươi. Ngươi cô thân một mình, lấy gì để chống lại? Ai nói không có người ủng hộ huynh ấy? Nam Triều Võ Lâm Minh mang theo các anh hùng nhiệt huyết. Bộ tổng nữ chân chịu ơn của Liễu Trần Đại Sư mang theo 5 vạn tộc nhân. Đại Lý Quốc chịu ơn của Liễu Trần Đại Sư dẫn theo 10 vạn tướng sĩ Đại Lý. Tây Vực Thập Quốc chịu ơn của Liễu Trần Đại Sư dẫn theo 20 vạn kỵ binh Tây Vực đến giúp Liễu Trần Đại Sư cướp dâu. Tộc của ta 3 năm trước gặp bão tuyết là Liễu Trần Đại Sư đã âm thầm gửi lương thực cứu mạng. Cả tộc của ta hôm nay đặc biệt đến báo đáp ơn xưa giúp Đại Sư cướp dâu. Chúng ta chịu ơn của Liễu Trần Đại Sư nguyện theo Đại Sư cùng chống lại Triều Nguyên, bảo vệ công chúa chu toàn. Minh chủ Tây Vực, tộc trưởng Nữ Chân, cả các nước Tây Vực cũng đều đến rồi. Nhiều người như vậy đều đã nhận ơn của tiểu hòa thượng. Ngươi thật sự muốn làm vậy sao? Những người đó đều ở cách xa vạn dặm, cho dù nhận được thư cũng chưa chắc sẽ đến. 300 năm trước ta thấy Triều Quyền tàn sát thành đã lén thả 3 người Tây Vực đi. Không ngờ người đó sau này lại trở thành hùng chủ của Tây Vực Thập Quốc. 200 năm trước, tuyết lớn phong tỏa núi. Bộ lạc Nữ Chân rơi vào đường cùng ta đã từng cho họ 10 kho lương thảo. Giúp ta gửi chúng đi đi. Đây đều là chuyện cũ mềm từ đời Tắm Hoánh nào rồi. Ai mà biết được hậu duệ của họ có chịu nhận không? Ngươi không sợ công cốc à? Mọi việc tùy duyên. Ừ. Tiểu hòa thượng, hóa ra đây chính là con át chủ bài của ngươi. Hóa ra tất cả mọi người đều cho rằng ngươi chỉ là một tăng nhân quét chùa. Hóa ra thứ ngươi quét không chỉ là lá dụng độ, cho không chỉ là chính mình. Là chấm đã xem thường ngươi rồi. Quốc sư đại nhân,
Tiếp theo phải làm sao? Chỉ là vài tên linh quèn mà ngươi đã hoảng hồn rồi. Thiết kỵ Nguyên Đình, ta tung hoành vạn dặm lẽ nào lại sợ lũ gà đất chó sành các ngươi. Bây giờ lui đi, còn có thể giữ lại cho các ngươi một cái toàn thây. Yêu đạo ngông cuồng. Chúng ta tuy không phải đối thủ của Nguyên Đình, nhưng cũng biết hai chữ ân nghĩa. Ha ha ha, thấy chưa? Đây chính là kết cục của việc chống lại Nguyên Đình. Một lũ sâu bọ mà cũng dám lay cây. Tiểu hòa thượng, làm sao đây? Yên tâm, có ta ở đây. Bệ hạ, không thể chờ thêm nữa. Cho dù yêu tăng mê hoặc được những người này đến giúp cũng không phải là đối thủ. Hay là nhân lúc này giết yêu tăng, dâng cho Nguyên Đình. Cách hòa thân sao có thể nói bỏ là bỏ được chứ, bệ hạ? Đúng vậy bệ hạ, vì triều đình và bá tánh chỉ đành để họ hy sinh thôi. Giữ được núi xanh không sợ thiếu củi đốt. Hy sinh một yêu tăng để đổi lấy sự bình yên cho bá tánh. Xứng đáng. Đủ rồi. Một lũ chỉ biết liếm gót giặt nguyên. Các người xem đi. Một tăng nhân quét rác còn dám dùng mạng để bảo vệ công chúa. Còn các người, lũ mặc quan phục này, ngoài việc khuyên người khác quỳ xuống thì còn biết làm gì nữa. Có những thứ phải dùng mạng để bảo vệ. Ví dụ như khí phách, ví dụ như tôn nghiêm. Đại tướng quân nói đúng. Tiểu hòa thượng dám đối mặt với trăm vạn đại quân chúng ta thân, là võ tướng lẽ nào không dám xông ra tiền tuyến. Giết huynh đệ đằng nào cũng chết, lão tử có chết cũng phải chết trên chiến trường. Còn hơn làm chó săn cho giặc nguyên lũ chó săn đó. Quỳ gối trước ngoại tộc quá lâu rồi, không đứng dậy nổi nữa. Cùng lắm thì chúng ta tự chiến hết. 18 vạn trung quân nguyện tự chiến vì Nam Triều. Các ngươi đều điên hết rồi. Bệ hạ mau ngăn đại tướng quân lại. Truyền thánh chỉ của trẫm bảo vệ công chúa Nam Triều không hỏa thân. Giết. Chết tiệt, lũ người Nam Triều, các ngươi điên hết rồi sao? Bệ hạ, người có biết bây giờ mình đang làm gì không? Xé bỏ hòa thân. Đại quân Nguyên Đình sẽ không tha cho chúng ta đâu. Vậy thì đánh người bảo vệ Tú Tú, không chỉ có tiểu hòa thượng, mà còn có trẫm. Bệ hạ. Đủ rồi, ngươi còn dám lắm mồm, trẫm sẽ chém ngươi trước. Điên rồi. Các người đều điên rồi. Chạy mau. Châu chấu đá xe tự tìm đường chết. Dám bắt nạt tiểu hòa thượng đã hỏi qua Tôn gia gia của ngươi chưa? Đây là... Ăn một gậy của lão Tôn ta đấy. Ta đến rồi đây. Lão yêu quái còn không mau chịu chết. Tế Thiên Đại Thánh, còn có cả ma động. Tiểu hòa thượng này rốt cuộc hắn còn giấu bao nhiêu bại tẩy. Sao có thể như vậy được? Người vậy mà lại thức tỉnh được những nhân vật trong thần thoại truyền thuyết. Không phải là thức tỉnh, mà là họ tin rằng số mệnh này có thể phá vỡ được. Năm 500 năm tu hành một sớm nhập ma, ngươi không thấy đáng tiếc sao? Sao ngươi biết ta tu hành 500 năm? 500 năm trước, ngươi không bảo vệ được công chúa An Dương, hôm nay cũng không bảo vệ được nàng. Sao ngươi lại có chuỗi niệm châu này? Tiểu hòa thượng. Chàng ưa sạch sẽ như vậy. Trước kia quét lá rụng cũng phải xếp thành hình Phật, giờ lại lấm lem máu me khắp người. Vì chăng? Xứng đáng.
thiếp biết. Chàng làm tất cả là vì thiếp. Tử Hà từng nói lúc gả cho Ngưu Ma Vương, ý chung nhân của ta là một vị anh hùng cái thế. Sẽ có một ngày người ấy đạp mây bảy màu đến cưới ta. Vậy nàng ấy có đợi được anh hùng không? Sẽ đợi được. Chàng đã là anh hùng cái thế của thiếp rồi. Vẫn luôn là vậy. Không biết tự lượng sức mình. Không được làm hại chàng. Tu Tú. Không biết tự lượng sức mình. Không được làm hại chàng. Nàng đừng lo cho ta, mau đi đi. Chàng từng nói, tâm nếu tự do cần gì sợ lồng giam. Nhưng nếu ta đi rồi, thì tim chàng sẽ trở thành ngục tù. Tú Tú. Tú Tú. Tú Tú. Tú Tú. Tú Tú. Cái trận pháp chết tiệt này là sao vậy? Là tỏa thần trận chuyên dùng để khắc chế chúng ta. Nếu không phải ta chỉ còn lại 1/1000 tu vi. Vậy phải làm sao đây? Chẳng lẽ cứ trơ mắt nhìn họ đi chịu chết sao? Phá trận cần thời gian, nhưng họ là không đợi được nữa rồi. Nếu người đã muốn chết thì ta sẽ thành toàn cho người. Đừng mà. May mà đến kịp lúc. Tàn hồn của Liễu Thần. Liễu Thần dư uy lại có thể làm ta bị thương. Lão yêu quái, chạy đi đâu? Chạy đi đâu? Quốc sư. Thôi xong rồi. Vừa rồi hắn đã cưỡng ép dẫn ma khí để chống lại Phật Quang. Kinh mạch đã đứt gần hết rồi, ma khí đang gặm nhấm thần hồn của hắn không trụ được 3 ngày nữa. Vậy phải làm sao đây? Chúng ta giúp huynh ấy ép nó ra. Không được, Phật tính 500 năm của huynh ấy đã quấn lấy ma lực rồi. Cưỡng ép tách ra sẽ chỉ nổ tan xác mà chết ngay tại chỗ. Sẽ không đâu. Chắc chắn sẽ có cách mà. Tú Tú. Đừng bận tâm đến ta. Chàng đã nói. Sông núi hùng vĩ. Chúng ta sẽ cùng nhau ngắm nhìn. Nếu chàng không còn nữa, vạn dặm Giang Sơn này ta biết cho ai xem. Ta, công chúa Nam Triều Võ Tú Tú, lấy hồn phách làm khóa, lấy huyết mạch làm dẫn nguyện phong ấn ma khí trong cơ thể Liễu Trần. 100 năm lời thề này không thể phá hồn bay phách tán, vĩnh viễn không siêu sinh. Tu thủ. Nàng vừa làm gì vậy? Như vậy, chàng mới có thể sống tiếp.
Ta không muốn như vậy. Ta đi cầu Phật, ta đi nhập ma. Ta chỉ cần nàng sống. Tú Tú, ai có thể cứu con gái của ta? Chấm sẽ phong nàng làm vương, ban cho nàng 1000 mẫu ruộng tốt. Muốn gì được nấy. A Di Đà, Phật công chúa đã bị hồn phách phong ma. Chưa đầy 3 ngày, thần hồn nhất định sẽ tiêu tan. Viễn Cảnh đại sư, ngài có cách nào không? Đây là báu vật trấn tự của Thiếu Lâm tự chúng ta tỏa hồn ngọc, có thể ôn dưỡng hồn phách, làm chậm quá trình tiêu tan. Bần tăng làm vậy chỉ vì lòng từ bi, không phải vì vinh hoa phú quý. Dù có lên trời xuống đất, ta cũng sẽ không để nàng chịu bất cứ tổn thương nào. Tiểu hòa thượng, đừng vì ta. Không đáng đâu. "500 năm thanh tu không bằng một câu quy y của nàng. Nếu như không có nàng, thành Phật hay nhập ma, tất cả những điều này còn có ý nghĩa gì nữa?" Tiểu hòa thượng, chàng bây giờ ngay cả võ tăng bình thường cũng không đánh lại. Cái ông đáng yêu đó. Ta cảm thấy có gian trá. Trước đây ông ta còn nói chàng nhập ma hủy hoại Thiếu Lâm, bây giờ lại chủ động giúp chàng tìm cách giải trừ. Chắc chắn không có gì tốt đẹp. Vẫn phải thử một lần. Chỉ cần có một tia hy vọng. Liễu Trần sư tổ, Lão Nạp từng tra cứu bí điển trong tàng kinh các có thượng cổ bí pháp giải trừ huyết hệ, nhưng mà cần phải thi triển tại địa mạch của tàng kinh các, cần sự yên tĩnh. Tiểu hòa thượng, đừng mà. Không sao đâu. Đỡ giải được lời thề. Chúng ta sẽ đến Thái Sơn ngắm mặt trời mọc. Đến rồi. Đại sư, đây không phải là tàng kinh các. Viễn Cảnh đại sư, ngài đang làm gì vậy? Viễn Cảnh, ngươi đang làm gì vậy? Làm gì? Lão Nạp chưa từng nghĩ tới giải huyết thệ gì cả. Ngươi nhập ma đã hủy hoại danh tiếng Thiếu Lâm. Nếu ngươi không chết chiều, Nguyên sẽ trút giận cơ nghiệp ngàn năm của Thiếu Lâm. Tự ta chẳng phải sẽ bị hủy trong chốc lát sao? Ngươi sớm đã cùng phe với Lý Trung Hiền rồi. Tức thời vụ giả Vi Tuấn Kiệt triều Nguyên, thế lực lớn mạnh sao có thể là sức một mình ngươi chống lại được. Ngươi và công chúa này vốn dĩ là vật tế cho triều Nguyên. Hừ. Liễu Trần. Viễn Cảnh, nếu ngươi dám làm hại cô ấy ta, cho dù hồn bay phách tán cũng tuyệt đối không tha cho ngươi. Ở trong địa mạch này, bùa chú mỗi ngày ăn mòn nhục thân của ngươi, chưa đến nửa tháng, ngươi sẽ trở thành một phế nhân, lo cho bản thân mình trước đi. Ha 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 ha, Viễn Cảnh. Đại sư, quả nhiên thần cơ diệu toán. Có ngọc hóa hồn này dâng lên cho quốc sư đại nhân. Vinh hoa phú quý của chúng ta sẽ được đảm bảo rồi. Quốc sư tu luyện đang cần một hồn phách của công chúa. Dâng cho ngài ấy, không chỉ giúp ngài ấy tinh tiến, mà còn khiến ngài ấy nhớ đến chúng ta một phần tình nghĩa. Hê hê hê. Vẫn là đại sư suy nghĩ chu toàn. Yêu tăng đó vợ, đang bị nhốt trong địa lao. Có chắp cánh cũng khó thoát. Hồn phách của công chúa đã bị khóa. Liễu Trần ném chuột sợ vỡ đồ. Về phía Triều Nguyên chúng ta đều đã có vật đầu danh. Đúng là kế sách vẹn toàn. Mau chóng gửi cho quốc sư. Nhớ là không được để lộ chút phong thanh nào. Đặc biệt là không được để cho đám người đó, những thủ lĩnh ngoại tộc đó biết được. Bọn họ còn tưởng rằng
chúng ta đang giúp yêu tang đó cứu công chúa. Yên tâm, lão thần sẽ lập tức sắp xếp người đưa đi ngay trong đêm. Quốc sư, đại nhân vui vẻ, chúng ta đều có thể kê cao gối mà ngủ rồi. Ha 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 hừ. 500 năm tu hành cuối cùng cũng chỉ là một kẻ bị tình ái làm cho mê muội, hy sinh hắn và công chúa đó để đổi lấy sự yên ổn cho Thiếu Lâm. Đáng lắm. He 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 ha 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 ha. Cầm đi. Liễu Trần sư tổ. Đệ tử. Sai rồi. Con nghe thấy Phương Trượng và Lý Trung Hiền nói chuyện. Bọn họ muốn người chết, muốn đem hồn phách của công chúa tặng cho quốc sư Nguyên Triều. Bọn họ đã đưa Tỏ Hồng Ngọc đi đâu rồi? Đã đưa ra khỏi Nam Triều rồi. Nhưng người không thể chết được. Người chết rồi thì ai đi cứu công chúa? Ta linh lực đã mất hết, bị nhốt trong thủy lao này, đến đứng dậy còn khó. Đây là sơ đồ mật đạo của Thiếu Lâm. Là con trộm được. Con có thể giúp người mở cửa lao. Người đi theo mật đạo ra khỏi núi, rồi hãy đi về hướng Tây Vực. Người có biết điều này có nghĩa là gì? Không huệ năng. Giúp ta vượt ngục là phản bội Thiếu Lâm, sẽ bị truy sát cả đời đó. Trước đây, con luôn cảm thấy muốn thành Phật thì phải giữ giới luật, phải bảo vệ cơ nghiệp của Thiếu Lâm. Nhưng bây giờ con mới nhận ra, ngay cả người cũng không cứu được, thì giữ những quy củ đó có tác dụng gì lúc người bảo vệ công chúa? Trong mắt người có ánh sáng. Một người như vậy không nên chết trong nơi tăm tối này. Mau đi đi, lát nữa Phương Trượng đến thì không kịp đâu. Đa tạ. Đừng cảm ơn con. Con chỉ là không muốn làm tên võ tăng vô dụng, chỉ biết bắt nạt người khác nữa. Nếu như người có thể cứu được công chúa, nhớ nói với cô ấy. Thiếu Lâm tự không phải toàn người xấu. May mà tiểu gia ta đã sớm phát hiện lũ lừa chọc già kia không ổn. Trong liên tâm nhụy này có một tia tàn hồn do ta đã sớm giữ lại, có thể giữ lại hơi thở cuối cùng cho nàng. Tiểu hòa thượng. Tủ tủ. Ngươi đến Nguyên Đình tìm nàng ấy. Ta đi cầm trần lũ lừa chọc của viễn cảnh câu giờ cho hai người. Được. Phế vật. Một lũ phế vật. Ngay cả một phế nhân linh lực đã mất hết cũng không trông chừng nổi. Thiếu Lâm thập bát đồng nhân trận là để Trương Ngà. Phương trưởng bất giận. Các đệ tử đã phát hiện ra tung tích của Liễu Trần. Hắn đang chạy trốn về phía biên giới. Truyền pháp chỉ của ta, thập bát đồng nhân toàn bộ xuất động, đuổi theo hắn. Đệ tử tuân lệnh. Có giữ lại người sống không à? Giờ ma khí của hắn đã bị phong ấn, linh lực tan hết, không khác gì người thường. Bắt được hắn, không chỉ có thể tạ tội với quốc sư Nguyên Đình, mà còn có thể dằn mặt lũ nghiệt, chướng phản bội chùa, để người trong thiên hạ xem kẻ phản bội Thiếu Lâm ta có kết cục gì. Đệ tử tuân lệnh. Đã đắc tội với phương trưởng còn muốn đi sao? Không dễ dàng vậy đâu. Tỏa Hồng Ngọc vẫn còn trong tay quốc sư. Hồn phách của Tú Tú ta phải đi cứu. Cậy đông hiếp yếu sao gọi là anh hùng hảo hán? Đa tạ đại thánh. Tiểu hòa thượng, nghe đây, ta đã tìm được cách phá giải huyết thể rồi. Ngươi phải mau chóng đoạt lại khóa hồng ngọc. Cây gậy này cho ngươi mượn để hộ thân. Nó nhận chủ có thể biến hóa theo ý của ngươi.
Ngươi đi trước đi, ở đây ta chống đỡ cho. Nhưng pháp lực của ngài. Lão tử năm xưa đại náo thiên cung, mấy thằng nhãi ranh này còn đang ở cầu nại hà nếm thử canh mạnh. Bà mặn nhạt thế nào đấy? Bảo trọng. Ha ha ha, lại là ngươi à, tiểu hòa thượng. Gan cũng không nhỏ nhỉ, dám xông vào đại trướng doanh trại Nguyên Đình của ta. Đưa khóa hồng ngọc cho ta. Ha ha ha, chỉ bằng ngươi ư? Linh lực đã mất hết, ngay cả một võ tăng cũng không đánh lại, còn dám đến đòi đồ của bản thiếu chủ. Ha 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 ha. Thiếu chủ tên lừa chọc này tuy đã mất hết linh lực, nhưng hắn lại có thể một mình một ngựa xông vào đại trướng của chúng ta, e là vẫn còn thủ đoạn liều mạng nào khác. Tiểu hòa thượng này tu hành 500 năm, cho dù đã mất linh lực, lỡ như hắn lại nhập ma lần nữa, thì phải làm sao? Muốn có khóa hồng ngọc cũng được, nhưng bạn thiếu chủ chưa bao giờ làm ăn thua lỗ. Ngươi muốn thế nào? Chúng ta đấu 3 trận, ngươi thắng thì khóa hồng ngọc sẽ đưa cho ngươi. Bản thiếu chủ đích thân tiễn ngươi ra khỏi đại doanh Nguyên Đình, còn nếu ngươi thua thì quỳ ở đây làm bia cho quân nguyên của ta. Tập bắn tên. Thế nào? Ngươi muốn thì gì? Ha ha ha. Vòng đầu tiên, thi gan. Con gấu này ta đã bỏ đói 3 ngày. Nếu ngươi dám mở cửa lồng đứng trước mặt nó một nén nhang, coi như ngươi thắng. Ha ha ha. Hòa thượng này chắc là sợ đến tè ra quần rồi. Tráng sĩ bình thường mà thấy con gấu này cũng phải bủn rủn chân tay. Một lời đã định. Ha ha ha, có gan lắm. Người đâu? Đốt nhang. Để mắt đến hắn, con gấu này là do ta đặc biệt huấn luyện, thấy máu là sẽ phát điên. Nếu hắn dám giở trò, thì để con gấu này xé xác hắn. Thiếu chủ anh minh. Chỉ là lỡ như hắn thật sự dám đứng hết một nén nhang, sau đó vẫn còn 2 vòng nữa, ta muốn xem một hòa thượng không có linh lực hừ, có thể có bản lĩnh gì chứ? Này, ngươi và ta đều là những sinh vật bị nhốt trong lòng, cớ gì phải cắn xé lẫn nhau? Đói rồi phải không? Ăn đi. Làm sao có thể? hiệp đầu tiên coi như người thắng. Tiểu hòa thượng hiệp thứ 2 đọ sức. Đọ thế nào? Thanh đao này nặng ngàn cân. Người thường đừng nói là cầm, ngay cả đẩy cũng không nổi. Ta, Ba Đồ, ở trong quân Nguyên Đình vẫn chưa từng gặp người đỡ được 3 đao của ta. Nhìn ngươi da trắng thịt mềm thế kia cũng không làm khó ngươi. Chỉ cần nhấc thanh đao này lên, dù chỉ cần nhấc đến ngang ngực hiệp này, coi như ngươi thắng. Ba Đồ tướng quân có thể một tay chém vỡ đá tảng hòa thượng này. E là đến vỏ đao cũng không xách nổi. Ha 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 ha. Không cần dùng binh khí của người. Binh khí này của ta nặng đến 1.3500 cân. Đừng nói là dùng tay nhấc lên, cho dù chỉ là cầm trong tay. Ta cũng coi như ngươi thắng. Ngươi nói gì vậy? Tiểu hòa thượng điên rồi à? Một cây kim thêu nặng 1.3500 cân. Hòa thượng này chẳng lẽ muốn thua đến phát điên rồi sao? Cầm một cây kim ghẻ để dọa người à? Ngươi thử là biết ngay. Hey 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 hey. Được, ha ha ha. Hôm nay để ngươi mở mang tầm mắt thế nào là sức mạnh cử đỉnh. Thái ra, tay của ta. Tay của ta. Tay của ta sắp gãy rồi. Mau đưa hắn đi chữa trị đi. Chỉ một lát nữa thôi, e là cánh tay này thật sự sẽ gãy mất. Tên hòa thượng này quả nhiên có giữ lại chiêu sau. Lẽ nào đây là thần khí trong truyền thuyết? Trận thứ 2 này
Coi như ta thắng rồi chứ. Coi như ngươi thắng, ngươi đừng có đắc ý. Mới là trận thứ 2 thôi, người đâu mang cung tên ra đây. Riết biệt cho tiểu hòa thượng này, mở mang tầm mắt thế nào là thần tiễn. Được tốt, ha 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 ha, tiểu hòa thượng. Thấy chưa, thần xạ thủ của Nguyên Đình, chúng ta có thể bách phát bách trúng bắn hạ điêu bay, tiểu hòa thượng, đến lượt ngươi rồi. Ha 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 ha, lấy cái thứ rách nát này làm tên, à, hừ, vừa ngắn vừa nặng đến mũi tên cũng không có, chẳng lẽ ngươi định gãi ngứa cho con điêu lớn trên trời sao, ha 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 ha. Có phải là gãi ngứa hay không? Thử là biết ngay. Tiểu hòa thượng này nhìn là biết không biết bắn cung. Bắn lệch đi đâu mất rồi. Tiểu hòa thượng ván này ngươi thua chắc rồi. Vậy sao? Sao có thể chứ? Ngươi có kế của người ta, có mẹo của ta, ha? Ha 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 ha. Thiếu chủ, mau nhìn kìa. Xem ra hắn không chịu nổi cơn ngứa này rồi. Tiểu hòa thượng, ngươi chơi gian, đây rõ ràng là yêu thuật, không tính. Vừa rồi, thiếu chủ huýt sáo gọi điêu có tính là chơi gian không? Có qua có lại mới tọi lòng nhau. Theo quy tắc ván này phải tính là ta thắng chứ. Quy tắc ư? Trên đất của Nguyên Đình ta quy tắc của ta mới là quy tắc. Có gan thì đấu với ta ván nữa, nếu không, Ngọc Tỏa Hồn ngươi đừng hòng mơ tới. Thiếu chủ, tiểu hòa thượng này có quá nhiều pháp bảo đấu cứng, e là chẳng được lợi lộc gì. Ván thứ 3 thi cưỡi ngựa người Nguyên Đình. Chúng ta sinh ra trên lưng ngựa lớn lên giữa thảo nguyên. Kỹ năng cưỡi ngựa đã ăn sâu vào máu của chúng ta rồi. Được. Nếu ngươi có thể thắng ta về khoản cưỡi ngựa ta, Thác Bạt Ưng mới thật sự phục ngươi. Nói lời giữ lời. Nhất ngôn cửu đỉnh, 500 năm rồi, trung nguyên các ngươi. Cũng chỉ có người đó, người đàn ông được mệnh danh là Quán Quân Hầu, mới hơn chúng ta một bậc về tài cưỡi ngựa. Còn ngươi, ha ha ha, e là đến bàn đạp còn chẳng đứng vững. Ha ha ha, tiểu hòa thượng. Con ngựa già này tuy gầy, nhưng rất hiền lành, rất hợp với người không biết cưỡi ngựa như ngươi. Nhưng mà ngã xuống thì đừng có khóc nhè đấy nhé. Ha ha ha. Nó bị thương rồi. Là ai trong các người làm? Nói nhảm gì thế? Không dám cưỡi thì nhận thua đi. Người đâu roi ngựa. Thiếu chủ tất thắng. Thiếu chủ tất thắng. Thiếu chủ tất thắng. Thiếu chủ tất thắng. Chỉ là một con ngựa già què chân thôi mà thắng được mới là lạ. Đây đâu phải là thi đấu chứ, rõ ràng là đang dắt ngựa đi dạo. Thiếu chủ đã chạy được một vòng rồi mà hắn mới qua vạch xuất phát. Hòa thượng này, thú vị đấy. Tiến lên. Dạ.
Quán quân hậu, quán quân hậu. Chư quân theo ta phá trận. Giáp. Giết. Giáp. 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 Con ngựa già này sao lại nhanh thế? Ngươi không được dùng mấy pháp bảo kỳ quái đó. Đấu bằng thực lực đi. Được. Ừ. Ừ. Quán quân hầu. Thử. Ngươi thua rồi. Thiếu chủ. Theo lý mà nói là Liễu Trần đại sư đã thắng. Ngươi. Rốt cuộc ngươi là ai? Chỉ là một tăng nhân quét chùa mà thôi. Bây giờ có thể đưa ngọc tỏa hồn cho ta được chưa? Riết biệt. Ngươi không muốn biết là ai đã đưa ngọc tỏa hồn đến tai Nguyên Đình của ta sao? Là Lý Trung Hiền của Nam Triều các ngươi. Hắn không chỉ thông đồng với quốc sư mà còn lấy hồn phách của công chúa làm con bài mặc cả để đổi lấy sự che chở của Nguyên Đình. Đây là mật thư của hắn và quốc sư Chi Chích đều là bằng chứng thông đồng với địch phản quốc. Tại sao ngươi lại giúp ta? Ngươi là thiếu chủ, làm vậy không phải là phản bội quốc sư sao? Quốc sư hắn không phải là người Nguyên Đình. Ngươi nói gì? Tấn công Nam Triều bắt bớ bá tánh đều là mệnh lệnh của hắn. Đối với hắn mà nói dũng sĩ Nguyên Đình, chúng ta chỉ là quân cờ để hắn thực hiện dã tâm mà thôi. Liễu Trần, ta nợ ngươi một mạng. Dũng sĩ Nguyên Đình, chúng ta chỉ phục kẻ mạnh. Ngươi là người Nam Triều, đầu tiên khiến ta phải chịu thua. Liễu Trần ngươi một ngày còn ở Nam Triều. Thác Bạt ưng ta, một ngày sẽ không đưa quân Nam Hạ. Tiểu hòa thượng, ta hình như có thể chạm vào người rồi. Tú Tú. Tú Tú. Tử Hà Lệ chỉ có thể giúp nàng thoát khỏi khóa ngọc, chứ không thể vá lại hồn thể. Nàng ấy bây giờ chỉ còn chưa đến 3 ngày dương thọ. Sao lại thế này? Muốn nói mệnh hoặc là tìm được linh vật nghìn năm, có sinh mệnh lực mạnh mẽ, hoặc là dùng vạn người sinh hồn làm vật dẫn. Cưỡng ép nói mệnh. Vạn người sinh hồn. Không được. Tuyệt đối không được. Tiểu hòa thượng, đừng nghe nó. Có thể nhìn chàng lần nữa trước khi chết. Có thể chết trong vòng tay chàng thiếp đã mãn nguyện lắm rồi. Đừng nói ngốc nữa. An Dương. Liễu Trần. Quên ta đi. An Dương. Không. Ta không buông tay. Ta không buông tay. Ta không buông tay. Lần này ta nhất định sẽ không đi vào vết xe đổ nữa. Dù phải trả bất cứ giá nào, ta cũng nhất định phải cứu nàng. Yêu tàn.
lại dám nói ra những lời như vậy? Vì một công chúa mà muốn dùng mạng sống của bá tánh toàn thành để đổi. Nếu không phải người ngăn cản hòa thân, công chúa sao lại có kết cục như vậy? Các vị nghĩ xem, nguyên triều đang lăm le như hổ đói. Quốc sư tu vi thông thiên, bây giờ hồn phách của công chúa sắp tan biến. Yêu tăng này còn muốn tàn sát bá tánh, chọc giận nguyên triều. Đến lúc đó, Thiết kỵ của quân Nguyên sẽ tràn đến. ai có thể gánh vác trách nhiệm? Lý đại nhân nói đúng. Mạng của bá tánh cũng là mạng người mà. Nếu không phải ngươi nhập ma cướp dâu, sao đến nông nỗi này? Câm miệng. Võ tướng chúng ta Hà đứng chết, chứ không quỳ gối sống. công chúa là huyết mạch của Nam Triều chúng ta, sao có thể trơ mắt nhìn nàng ấy hồn bay phách tán? Năm xưa Quán Quân Hầu có thể bảo vệ Giang Sơn của chúng ta, hôm nay tại sao chúng ta lại không thể bảo vệ công chúa chu toàn? Bảo vệ công chúa, bảo vệ Nam Triều. Ngươi, Thác Bạt Ưng đã lập lời thề. Chỉ cần ta còn ở Nam Triều một ngày, thì hắn sẽ không dẫn quân Nam hạ một ngày. Nỗi lo về Nguyên Triều tạm thời có thể xoa dịu. ngươi, Thác Bạt thiếu chủ sao lại lập lời thề như vậy? Ngươi dám làm giả tư ấn? Đây là tư ấn của thiếu chủ, Nguyên Triều tuyệt đối không phải giả. Đây, Chẳng lẽ đây là tư ấn của Thác Bạt thiếu chủ? Ngài ấy thật sự đồng ý không nam hạ nữa rồi. Nếu thật sự là như vậy, thì biên cương có thể tạm yên bách tính, không cần phải chịu khổ vì chiến tranh nữa rồi. Ha ha ha, giả, đây chắc chắn là giả. Nam Triều ta cúi đầu xưng thần với Nguyên Đình hơn 500 năm rồi. Các đất hòa thân chưa từng gián đoạn. Sao có thể chỉ vì một tiểu hòa thượng như ngươi mà dừng lại chứ? Thác Bạt Ưng đó là người thế nào chứ? Là một con sói lang khát máu. Lời của hắn sao có thể tin được? Bệ hạ, yêu tăng này chắc chắn đã dùng yêu thuật mê hoặc Thác Bạt Ưng, hoặc là làm giả tư ấn, muốn chia rẽ mối quan hệ. Vua tôi tuyệt đối không thể tin được đâu. tiểu hòa thượng Thác Bạt Ưng, tại sao đột nhiên lập lời thề này? Trong đó có ẩn tình gì không? Từ 500 năm trước đến nay, Nam Triều các đất hòa thân, cúi đầu xưng thần, vốn không phải là ý của Nguyên Đình. Người nói gì? Thác Bạt Ưng đã nói, quốc sư của bọn họ không phải là người Nguyên Đình. Bọn họ tấn công Nam Triều, ép buộc hòa thân tất cả đều là vì ông ta. Là do dã tâm của ông ta giở trò. Thứ ông ta muốn là sinh hồn và khí vận của cả Trung Nguyên. Sở dĩ bọn họ có thể ở Nam Triều không bị cản trở, thậm chí biết được bố cục của nước ta và động thái của hoàng thất. Tất cả là vì ở Nam Triều, bọn họ sớm đã có chó săn. Ngươi ngậm máu phun người. Ta nói là chó săn, cũng không nhắc đến tên của Lý đại nhân. Ngài tại sao lại kích động như vậy? Chẳng lẽ con chó săn này chính là ngài? Ta chỉ là nhất thời tức giận. Ngươi đừng có ngậm máu phun người. Bên trong này có thư từ qua lại giữa ngươi và Nguyên Triều suốt bao năm qua. Mật thư. Bên trong viết đầy về việc ngươi làm sao bán đứng Nam Triều, dâng lên linh hồn của công chúa để đổi lấy công trạng vô giá. Hay lắm, Lý đại nhân. Thì ra là hắn. Nỗi nhục trăm năm lại là do nội gián tác quái. Hèn chi quân Nguyên có thể né tránh chính xác tuyến phòng thủ của quân ta. Lý Trung Hiền, ngươi chính là chó săn mà quốc sư cài cắm ở Nam Triều cũng là ngươi. Từng bước đẩy Nam Triều xuống vực sâu. Bệ hạ, lão thần bị oan. Lão thần đã lo liệu cho Nam Triều hơn 30 năm, từ tóc xanh đến tóc bạc, tận tâm tận lực. Các đất là để bảo vệ bá tánh, hòa thân là để cầu an. Thần sao có thể? Là sao có thể là chó săn của Nguyên Triều? Bệ hạ yêu tăng này vu khống lão thần. Hắn muốn ly gián mối quan hệ vua tôi giữa chúng ta.
Tuyệt đối không thể tin bệ hạ. Lý đại nhân là nguyên lão Tam Triều sao có thể làm ra chuyện thông đồng với giặc phản quốc? Phải đó, làm vậy có lợi gì cho ông ta chứ? Thác Bạt Ưng sẽ sớm phái sứ thần đến Nam Triều. Một là để bảo đảm cho lời thề của hắn, hai là vạch trần việc cấu kết với quốc sư. Đến lúc đó nhân chứng vật chứng đều có đủ ngụy biện cũng vô dụng. Ha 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 ha. Được, hãy cho một câu nhân chứng vật chứng đều có đủ. Được, nếu các người đã ép ta vậy thì ta nói luôn. Ta nói cho các người biết, quốc sư hiện đang ở tế đàn dưới lòng đất của Biện Thành. Hắn đang dùng sinh hồn của hàng triệu người trong thành để luyện chế bất lão đan. Khi đan dược luyện thành, sẽ là ngày giỗ của tất cả các người. Ha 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 ha. Cái gì? Ha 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 ha. Mạng sống của cả triệu người. Luyện chế bất tử đan. Tên yêu đạo này lại dám làm như vậy. Thảo nào mấy ngày gần đây thành Biện Lương luôn có người mất tích không rõ lý do. Người đâu bắt tên nghịch tặc này lại cho chậm. Các ngươi không ai chạy thoát được đâu. Quốc sư sẽ không tha cho các ngươi đâu. Ha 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 ha. Bệ hạ, bây giờ nên tìm thấy tế đàn ngăn cản quốc sư luyện đan. Trong vòng 3 ngày, phải phá hủy tế đàn. Quốc sư Nguyên Đình 3 ngày nữa sẽ luyện thành đan dược. Nhưng cả Nam Triều ta lại không một ai là đối thủ của hắn. Phải làm sao đây? Ngay cả đại sư Liễu Trần cũng đã linh lực tiêu tán ma khí bị phong ấn. Lẽ nào thực sự phải trơ mắt nhìn cả triệu bá tánh thành Biện Lương? Viễn cảnh đại sư Thiếu Lâm Tự là thánh địa Phật môn, cao tăng nhiều vô số nay quốc nạn cận kề mong đại sư ra tay tương trợ, dẫn dắt các cao tăng Thiếu Lâm cùng chống lại quốc sư. Bệ hạ, vạn vật trên đời đều có định số. Bá tánh thành Biện Lương gặp phải kiếp nạn này có lẽ là ý trời, không phải sức người có thể thay đổi. Nói bậy. Lão trọc nhà ngươi nói tiếng người đấy à? Mạng sống của cả triệu người. Mà trong miệng ngươi lại trở thành định số. Đạo đức giả. Ngày thường thì luôn miệng từ bi, đến lúc lại thấy chết không cứu. Thiếu Lâm Tự nhận hương khói của Nam Triều cả trăm năm, bây giờ lại muốn khoanh tay đứng nhìn. A Di Đà Phật. Thiếu Lâm Tự lập tức phong sơn bế tự 100 năm để giữ lại một nén hương cho Nam Triều, cũng là một loại công đức. Công đức? Công đức ư? Cái gọi là Phật của ngươi chỉ biết ở trên cao được chúng sinh ngưỡng vọng cúng dường, nhưng lại coi chúng sinh như cỏ rác, thấy chết không cứu, mà cũng xứng gọi là công đức. Liễu Trần, ngươi nhập ma quá sâu rồi, không hiểu được chân ý của Phật Pháp. Ta không hiểu, ta chỉ biết 500 năm, trước lúc công chúa An Dương chết ngay trước mặt ta, Phật đã không cứu nàng. Nay trăm vạn bá tánh bị tàn sát thảm thương. Vị cao tăng như ngài cũng quay lưng bỏ đi. Vị Phật này ta không tin cũng chẳng sao. Ương trượng, tuyệt đối không thể. Đệ tử Thiếu Lâm ăn cơm uống nước của Nam Triều, phải cùng bá tánh chung tiến lùi. Đệ tử nguyện dẫn võ tăng đi trợ chiến, dù có phải chết nơi xa trường. Huệ năng. Nghịch đồ chấp mê bất ngộ. Truyền lệnh của ta Thiếu Lâm Tự lập tức phong sơn, kẻ làm trái xử theo môn quy. Ương trượng, ngài sai rồi. Nàng về đi, việc này rất nguy hiểm, tu vi của quốc sư sâu không lường được. Nàng không cần phải... Không cần phải gì, dù sao ta cũng chỉ còn sống được vài ngày nữa. Thay vì chờ tan biến trong hoàng cung chi bằng được ở bên chàng, cho dù chỉ một ngày, 1 giờ 1 khắc. Liễu Trần, bất kể thế nào đi nữa, ta đều sẽ ở bên chàng. Đi cùng nhau. Ta đã lật xem những trang sách cũ trong tàng kinh. Các đã tìm ra cách rồi. Yêu đạo đó tu luyện tà thuật, nuốt chửng sinh hồn,
Phật tính và ma lực thông thường hoàn toàn không thể khắc chế được hắn. Vậy ta phải làm sao đây? Cần ngươi giải phong ma khí nhưng không được nhập ma. Ngươi hãy thử đem Phật tính và ma lực của 500 năm kết hợp lại đạt đến một cảnh giới chưa từng có. Phật ma đồng thể. Chuyện này, ngươi làm được không? Từ xưa đến nay, chưa từng có ai thành công Phật và ma vốn đối lập. Nếu cưỡng ép dung hợp nhẹ thì nổ tan xác, mà chết nặng thì hồn phi phách tán, đến cơ hội luân hồi cũng không có. Thập tử vô sinh cũng còn hơn là ngồi chờ chết. Sống hay chết, ta cũng phải thử một lần. Tiểu hòa thượng, dù thành công hay không ta đều ở bên ngươi. Ta đến tế đàn xem xét hư thực. Hai người cẩn thận. Ha ha ha, ta còn tưởng các ngươi sẽ ở trong hoàng cung chờ đợi mãi, để biện thành này biến thành luyện ngục chứ. Tiểu hòa thượng. Ta đây. Linh lực mất hết, ma khí bị phong ấn, chỉ bằng bộ dạng bây giờ của ngươi, có tư cách gì mà ngăn cản ta? Chỉ bằng bộ dạng bây giờ của ngươi có tư cách gì mà ngăn cản ta chứ? Cái thứ nhỏ nhoi như ngươi bây giờ, đến xách giày cho ta cũng không xứng. Thả những người dân đó ra. Thả họ ra, ha ha ha. Đều là dược dẫn để ta luyện bất tử công, thả họ ra ư, thì ai sẽ giúp ta trường sinh? Nhưng mà nể tình ngươi si tình như vậy, ta có thể cho ngươi một cơ hội. Đan dược này ta đã luyện được 3 viên, 1 viên ta tự dùng. Viên này thì có thể cho nàng ấy uống. Uống nó vào không chỉ có thể sống, mà còn có thể sống cùng trời đất. Ngươi bảo vệ nàng ấy 500 năm, chẳng phải là để nàng ấy được sống sao? Bây giờ cơ hội đang ở ngay trước mắt rồi. Mẹ! Không cần quan tâm đến sống chết của lũ sâu bọ này. Đến lúc đó, con luyện xong đan dược, hai người cứ làm đôi thần tiên quyến lữ của mình, không can thiệp vào nhau, được không? Ta không cần viên đan dược này được đổi bằng mạng của người dân. Vậy thì ngươi cứ chờ hồn bay phách tán đi. Sao nào, khó lựa chọn lắm à? Ha ha ha, đúng là vậy thật. Một bên là người thương, một bên là thiên hạ chúng sinh, đổi lại là ai cũng khó. Tiểu hòa thượng, đừng. Đừng. Xin lỗi, ta chỉ cần nàng ấy sống. Tú Tú. Tiểu hòa thượng, ta sống là muốn cùng nàng ngắm non sông. Nếu ta phải dùng mạng của 100 vạn người để đổi, sống như vậy, ta không thích. Phật ma vốn không có ranh giới, chúng sinh đều có thể độ. Ta muốn bá tánh trong thiên hạ này, và cả nàng đều phải sống.
song sinh thiền. Ha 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 ha. Phật Ma Đồng Thể quả nhiên đã thành. Ha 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 ha. Tiểu Hòa Thượng, còn một ngày nữa, nàng ta sẽ toi mạng. Ngày mai ta sẽ dẫn 30 vạn đại quân tấn công thành này. Đến lúc đó ta sẽ chở ngươi đến cầu xin ta. Ha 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 ha. Tú Tú, Tiểu Hòa Thượng ta hình như không trụ được nữa rồi. Trước khi ta chết, nói lại cho ta nghe tứ quy y một lần nữa được không? Ta chỉ cần tam quy y. Quy y Tú, cô nương quy y Tú, Tú quy y nàng. Phật không độ nàng, ta độ. Lần này cuối cùng cũng không bỏ lỡ. À, ngươi là ai? Sao lại giống ta đến vậy? Ta tên là Thất Tú, là ngươi của 500 năm trước. 500 năm trước. Ngươi là công chúa An Dương. Tú Tú, thì ra 500 năm nay nàng vẫn luôn ở bên cạnh ta. 500 năm qua, ta vẫn luôn trú ngụ trong viên xá lợi này. Chàng có biết công dụng thật sự của viên xá lợi này không? Chẳng lẽ không phải là mong ta thành Phật, giúp ta kéo dài tuổi thọ sao? 500 năm trước lão ta cứu chàng, không phải vì từ bi mà là toàn tính. Tên nhóc này chấp niệm sâu nặng 500 năm, tu hành ắt có thể thành nền tảng Phật. Linh hồn của công chúa kia có linh tính 500 năm sau nhất định sẽ chuyển thế, dẫn hắn nhập ma Phật. Ma hợp nhất chính là vật chứa tốt nhất để ta đoạt xá. Phương trượng, cầu xin người hãy cứu Thất Tú. Viên xá lợi này có thể giúp con kéo dài tuổi thọ. Đời 500 năm sau thành Phật là có thể viết lại số mệnh. Lão ta tính chuẩn chàng sẽ cứu ta kiên trì tu hành. Tính chuẩn Tú Tú chuyển thế sẽ kích hoạt chấp niệm của chàng. Càng tính chuẩn chàng sẽ vì Tú Tú mà nhập ma. Chàng khi đã dung hợp Phật ma chính là thân xác cho vĩnh hằng Phật tôn của lão. Viên xá lợi này vốn dĩ chính là do lão ta luyện chế ra vật chứa để đoạt xá. Lão hòa thượng đó chính là quốc sư Nguyên Đình. Lão ta từ đầu đến cuối đều là vì muốn đoạt xá Liễu Trần. Tiểu Hòa Thượng đã suy nghĩ kỹ chưa? Chỉ cần bó tay chịu trói thần phục ta, ta sẽ ban cho ngươi một viên trường sinh đan. Không cần đâu. Không phải ngươi muốn nặng sống sao? Sao lại từ bỏ nhanh như vậy? Đã không cần nữa rồi. Sao ngươi lại sống lại rồi? Ta đã dùng xá lợi tử của Cao Tăng đắc đạo ban cho, cứu sống được Tu Tú. Sao các ngươi dám? Nói nhiều vô ích. Ngày này năm sau sẽ là ngày giỗ của ngươi. Bảo vệ công chúa, tin tưởng Thánh Tăng. Bảo vệ công chúa, tin tưởng Thánh Tăng. Liễu Trần đại sư chấm và bá tánh Biện Thành sẽ cùng tiến cùng lùi với ngài. Tử thủ Biện Thành bảo vệ non sông ta. Tử thủ Biện Thành bảo vệ non sông ta. Tiểu Hòa Thượng, bất kể kết cục ra sao, thiếp cũng sẽ ở bên cạnh chàng. Là toan tính, cũng được là số mệnh cũng chẳng sao. Thứ ta bảo vệ không phải Phật, cũng không phải ma, mà là nàng ấy, là bọn họ, là khói lửa nhân gian này.
phá biện thành, tàn sát cả thành. Giết. Là cao tăng của chùa Thiếu Lâm. Họ đến để trợ giúp chúng ta rồi. Viễn cảnh đại sư chắc chắn là đã hồi tâm chuyển ý rồi. Cao tăng Thiếu Lâm có Phật pháp tinh diệu. Có họ tương trợ, cơ hội thắng của chúng ta lớn hơn nhiều. Quốc sư, đại nhân, người này, Phật ma đồng thể đã nhập ma đạo e rằng sẽ gây ra tai họa. Xin đại nhân hãy thu phục tên ma đầu này, bảo vệ sự bình yên 100 năm cho Thiếu Lâm. Chúng ta bảo vệ sự thái bình một đời cho Nam Triều. Cái gì? Viễn cảnh ngươi điên rồi à? Liễu Trần đại sư vì bá tánh biện thành ta mà liều mạng chiến đấu, ngươi lại vu khống ngài ấy là đại ma đầu. Mặt mũi của Thiếu Lâm đều bị ngươi làm mất hết rồi. Phong Sơn sống tạm bợ còn chưa đủ sao lại còn muốn nối giáo cho giặc. Quốc sư đại nhân, minh giám ma đầu này không diệt thì hậu họa vô cùng. Là phương trượng của Thiếu Lâm, mà cuối cùng vẫn không hiểu Phật là gì. Viễn cảnh, đứng lên đi. Tấm lòng bảo vệ Thiếu Lâm của ngươi lão nạp đã biết rồi. Thật sự là ngài. Ngài ấy chính là lão hòa thượng của 500 năm trước. Đại nghiệp của tổ sư có thể thành rồi, đại nghiệp có thể thành rồi. Liễu Trần 500 năm rồi, cuối cùng ngươi cũng đã sống thành bộ dạng mà lão nạp mong muốn. Phật ma, đồng thể một vật chứa hoàn hảo. Đã đến lúc thu lưới rồi. Vật chứa hoàn hảo, đã đến lúc thu lưới rồi. Năm 500 năm trước cứu ta, ban cho Xá Lợi Tử, khuyên ta tu hành thành Phật. Hóa ra ta sớm đã là một quân cờ trong bàn cờ của ngươi. Ngươi tính chuẩn chấp niệm của ta sâu nặng, tính chuẩn ta sẽ vì tú tú mà nhập ma tính chuẩn Phật, và ma có thể dung hợp trong cơ thể ta, ván cờ này. Ngươi đi thật cao tay. 500 năm trước ta đã cứu ngươi trong tuyết, ban cho ngươi cơ hội trường sinh vốn đỉnh, để ngươi tu thành vô cấu kim thân, trở thành nền tảng cho vô thượng Phật tôn của ta. Thế mà, ngươi lại vì một người phụ nữ suýt chút nữa, sa vào ma đạo thiếu chút nữa, làm hỏng đại sự của ta. Nếu không phải cô ta chuyển thế, phá đám ngươi đã sớm thành Phật rồi. Đến lúc đó ta đã có thể đoạt xá ngươi một cách hoàn hảo, thành tựu vô thượng Phật tôn. Khi đó tam giới kính ngưỡng chẳng phải là chuyện tốt hay sao? Chuyện tốt ư? Dùng mạng của 100 vạn người để luyện thuốc. Lấy việc hy sinh người khác để kéo dài mạng sống. Coi chúng sinh như quân cờ. Đây chính là Phật tôn mà ngươi nói sao? Ngươi không hiểu, đây chính là vô thượng Phật tôn. Thứ ngươi tu là Phật tôn vĩnh hằng, còn thứ ta tu là chân tâm một đời. Nếu Phật không dung, chứa được ái hận sân si này, cứ nhất quyết phải trả giá bằng việc từ bỏ chân tâm vậy, thì Phật này ta bỏ. Tiểu hòa thượng, chàng đi đâu, thiếp ly đó. Thánh Tăng nói đúng. Chúng tôi tin Thánh Tăng. Thánh Tăng nói đúng. Chúng tôi tin Thánh Tăng. Ngu muội cứng đầu. Nếu đã không muốn ngoan ngoãn làm vật chứa cho ta vậy, thì ta sẽ tự tay đập nát ngươi, rồi tạo lại một cái khác. Vậy thì ta sẽ tự tay đập nát ngươi, rồi nhào nặn lên một kẻ khác. Hộ Thánh Tăng, hộ công chúa. Phá ván cờ của ta ư? Chỉ bằng hai người các ngươi lũ hậu bối miệng còn hôi sữa. Tiểu hòa thượng,
500 năm trước An Dương công chúa vì bảo vệ bá tánh mà chết. 500 năm sau, ta vì bảo vệ nàng mà chiến đấu. Chúng ta chưa bao giờ là quân cờ trên bàn cờ của ngươi, mà là người phá vỡ ván cờ của ngươi. Muốn chết. Bắt nạt một cô nương thì có bản lĩnh gì? Lão lừa chọc, lần trước để ngươi chạy thoát rồi, lần này không có may mắn như vậy đâu. Ngươi lấy chúng sinh làm quân cờ, Nên vào luân hồi rửa sạch tội lỗi rồi. Trước tiên diệt ngươi đã thành tựu vĩnh hằng Phật tôn của ta, rồi diệt nốt mấy tên tạp chủng các ngươi. Tôi giờ cho họ. Không vĩnh hằng Phật tôn của ta. năm trăm năm mưu tính rốt cuộc ngươi cũng thua rồi. Ở dưới vòng xuyên mà từ từ sám hối đi. Kết thúc rồi. 500 năm chấp niệm, 500 năm ván cờ. Cuối cùng cũng không bằng một câu chân tình. Viễn Cảnh, người có biết tội không? Ta một lòng vì sự bình yên 100 năm của Thiếu Lâm. Bình yên ư? Người tiếp tay cho giặc câu kết với yêu tăng. Dùng uy danh của Thiếu Lâm để che đậy vụ án đẫm máu. Đó là sự bình yên mà ngươi nói sao? Ngàn năm trước, Đạt Ma Tổ Sư dùng một cọng lao qua sông truyền lại là pháp độ chúng sinh, chứ không phải là thuật tiếp tay cho hổ. Huệ năng sư thúc nói đúng. Thiếu Lâm tự chúng ta tuyệt đối không thể trở thành quân cờ của âm mưu. Đúng vậy, đúng vậy. Đúng vậy, nói rất đúng. Ngươi luôn miệng nói bảo vệ Thiếu Lâm, nhưng lại làm ngôi chùa ngàn năm tuổi bị ô nhục. Viễn Cảnh, hôm nay ta phế võ công của ngươi không phải để trừng phạt, mà là để trả lại sự trong sạch cho Thiếu Lâm. Là ta đã sai. Là ta đã bị quyền lực làm mờ mắt. Hãy đến trước Phật sám hối đi. Thánh tăng cứu đời, công chúa vì dân. Thánh tăng cứu đời, công chúa vì dân. Nghi lễ cao nhất của Thiếu Lâm Nghênh đón người truyền thừa Phật Pháp chân chính. Thánh tăng, công chúa, trẫm hôm nay đến chúc mừng với tư cách là một người dân. Hai vị phá vỡ không phải là số mệnh, mà là xiềng xích trong lòng người. Bệ hạ quá khen rồi. Chúng thần chỉ làm những việc nên làm. Thánh tăng cứu mạng chúng tôi. Công chúa bảo vệ chúng tôi chu toàn. Chiếc ô này là tấm lòng của người dân Biện Thành đó ạ. Lòng dân hướng về đâu thì Phật Pháp ở đó. Phụng Thiên Thừa Vận Hoàng đế chiêu viết: Phật tử Liễu Trần cùng với truyền thế của An Dương công chúa Võ Tú, tú lòng mang chúng sinh phá ma vệ đạo đặc biệt ban hồn, thành Phật tâm hiệp lữ, mãi mãi trấn giữ non sông. Tiểu hòa thượng, chẳng phải Huỳnh đã nói Phật không vướng bụi trần sao? Bởi vì nàng chính là hồng trần của ta. Nào, uống cạn ly rượu hợp cận này.
quy y chàng. Tú cô nương. Thánh Tăng, công chúa. Từ nay về sau Thiếu Lâm tự, chúng tôi nguyện nghe theo Thánh Tăng. Thanh kiếm này thay trẫm bảo vệ bá tánh. Ta không cần thanh kiếm này, ta chỉ cần thiên hạ thái bình. Khúc ca núi rừng. "500 năm ân oán kết thúc tại đây. Tú cô nương quãng đời còn lại, sau này xin được nàng chỉ giáo nhiều hơn."